Thịt thì mình lấy được cái là mình lấy thịt nóng và thịt tươi á, cho nên khi lấy về là mình phải cố gắng làm sao mình ướp liền thì cái thịt nó sẽ thấm với lại cái sả. Cái này mà lên trên mạng YouTube thì chắc là cô nghĩ nhiều người tò mò tới lắm luôn á. Chứ ta chưa biết ngon hay dở. Sau khi mình lấy bớt sả ra, bắt đầu mình đổ hành tỏi vô, thấm đều. Những cái loại trái cây này giúp cho cái này nó ngọt mà không phải từ trong này cũng có, nói chung có một số bí quyết mà gia đình cũng được 20 năm rồi đó. Mà thực ra là bán ở nhà là bán để cho khách được ăn cái ngon, bởi vì cái nem này số lượng lớn rồi giao cho mấy cái nhà hàng lớn, nhà hàng Hoàng Yến rồi đó. Vậy hả cô? Chào quý vị khán giả. Bây giờ là 11 giờ rưỡi trưa. Hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức bún thịt nướng với một cái quy trình khá là đặc biệt. Mọi người cùng đón xem nha. Quán ngày hôm nay thì nó cũng khá là đặc biệt. Bây giờ mình sẽ từ Ba Tháng 2 mình quẹo vô Cao Thắng nha. Quán nằm ở trong cái hẻm hơi sâu, từ cái đâm tới cuối cái chỗ đường Cao Thắng này luôn nha, đâm thẳng vô luôn, thẳng nó dài. Phía trước kia sẽ có một cái hẻm đó, ở trên nó sẽ để là bún thịt nướng cô Hai. Chúng ta quẹo vô. Đó rồi. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì có một số chia sẻ mong cả nhà lắng nghe cùng cái đoạn này ha. Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bún thịt nướng, nem nướng chả giò ở quán cô Hai. Địa chỉ là 456/26 đường Cao Thắng, nó dài phường 12 quận 10. Thì có một số thông tin của cô Hai mình chia sẻ như vậy để cho các nhà nắm một tí xíu. Cô Hai á, thì trong cái mùa dịch á, thì cô Hai là người đứng bếp nấu những cái món bạc hà và những cái phần ăn để mà hỗ trợ những người F0. Thì hiện nay cô có một cái quán bún với cái tâm nguyện là muốn làm những cái tô bún, những cái chất lượng hương vị ngon để gửi đến cho những người đi làm mà sau một ngày mình được tận hưởng một cái bữa ăn ngon. Thì đa phần khách ở đây là các bệnh viện, các công ty ở gần đây rất là lớn. Với mỗi cái nguyên liệu mà cô làm trong cái tô bún á, thì Phú đã tìm hiểu thì thậm chí là cô phải đến tận nơi, từ nước mắm hay là những cái trái cây, cô đến tận nơi để mà kiểm nghiệm những cái sản phẩm thật chất lượng để cô đem về cô làm tỉ mỉ ra một cái tô bún như vậy. Thì nói sơ sơ thôi thì giờ mời cả nhà chúng ta sẽ tìm hiểu cái đại khái mà một số quy trình mà cô đã chuẩn bị nha. Quán thì nhỏ nhỏ kiểu gia đình ở trong nhà thôi cả nhà. Đó. Rồi thì mọi người cho mình xin like, share và ấn vào nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Quên nữa thì cái clip này nói chung là những ai mà có quan tâm về cái số lượng hay là về ngân lượng là tiền á, thì có thể sẽ không đáp ứng được cả nhà, nhưng mà về chất lượng tô bún này thì chắc chắn là có, nên cả nhà chỉ có theo dõi để mình tìm hiểu thêm ha. Dưới Hóc Môn chuyển lên. Rồi giới thiệu với cả nhà, đây là cô Hai, quán chủ của quán bún thịt nướng cô Hai. Hồi nãy tới là lúc sớm là cô phải đi lấy thịt cho nên chưa kịp quay chào cô.
Dạ bây giờ là cô đang làm gì vậy cô? Thịt thì mình lấy được cái là mình lấy thịt nóng và thịt tươi á, cho nên khi lấy về là mình phải cố gắng làm sao mình ướp liền thì cái thịt nó sẽ thấm với lại cái sả. Cái sả này thứ nhất là nó vừa để sắc để làm cho nó tẩy trùng, vừa để cho nó thơm. Thì sả tươi với lại thịt tươi, thịt nóng thì cái thịt này do là cô có lấy từ người nhà, có cái lò mổ từ Hóc Môn lên á, cho nên thành ra là nó sẽ đảm bảo lấy cái phần thịt ngon nhất của cái con heo, đó là thịt nạc dăm. Hiện nay thì Phú đang có một cái thắc mắc như vậy, chắc là con nhờ cô giải đáp cho con và mọi người cùng biết. Tức là con thấy là ở ngoài chợ là họ vẫn có thịt nóng để giao, nhưng mà con thấy cô phải nhờ một người ở dưới Hóc Môn giao thịt nóng lên. Rồi hồi nãy con thấy cô lấy thịt về thì cô không cần rửa nước muối hay là ngâm nước muối gì hết. Nó nhờ cô giải thích giùm con ha. Thường á, thời gian đầu mình cũng đi ra ngoài chợ mình mua. Nhưng mà sau một lúc mà mình mua thì mình phát hiện ra có những lúc mà thịt nó thời điểm lễ Tết hay gì nó hót á, thì ở chợ người ta không đảm bảo được cái số lượng ngon đúng cái chất lượng mà mình mong muốn. Do đó là cô phải nhờ một người bà con mà có cái lò mổ với Hóc Môn. Họ là người trực tiếp mổ cái phần ngon nhất. Và vì là người nhà cho nên thường là dù là lễ Tết hay là những lúc mà hót hàng á thì họ luôn giữ cái phần ngon để đảm bảo cái chất lượng cho mình. Cái phần nạc dăm này. Thì ví dụ như ở đây nè, thấy là mình có cái phần nạc này, nó vừa có mỡ có nạc. Nó không chỉ là mà nó đều hết, nó không có quá nhiều mỡ mà nó cũng không quá nhiều nạc, cho nên khi mình ướp lên thấm gia vị đủ á thì chắc chắn là cái người mình nướng lên nó sẽ thơm và người ăn cuối cùng là không có ngán. Cái sả mà cô ướp trong này á là do cái thịt nó đang là thịt nóng, thịt tươi á, là phải ướp cái sả tươi. Thì khi mình ướp cái sả tươi thì người nhà tuy là đã rửa sạch hết rồi, kỹ lưỡng rồi, làm cắt ở trên thớt là phải thêm thớt cũng rất là sạch sẽ. Nhưng mà về đây cô ướp ngoài cái sả ra cho nó tươi, nó thơm á, nó còn cũng tính chất giống như nó tẩy đi những cái gì đó mà nó gọi là mình sợ là nó đau bụng hay cái gì đó, thì nó sẽ không bao giờ làm cho người ăn được cảm giác sợ bị đau bụng. Đã được làm sạch ở dưới Hóc Môn rồi. Con cũng mới thấy lần đầu là cô ướp những cái sả tươi. Thường con thấy người ta ướp nó nước, có nước, đúng rồi, nhỏ nhiều hơn. Đúng rồi. Mời cả nhà xem cái này rất là lạ của cô. Cô đang làm gì vậy cô? Mình bắt nước. Bắt nước. Bởi vì là nếu mình lấy luôn hành tỏi lẫn xác vô trong cái miếng thịt á, thì nhiều khi cái miếng thịt nó dính cái xác của hành tỏi làm cho cái miếng thịt nó bị đen, nó dơ lên. Không, nó đen thì nó không có nhìn nó cháy á, nó đen nó tối á, thì mình ăn nhìn cái mắt mình ăn bằng mắt trước mà. Ra nó miếng thịt nó phải ngon. Coi như là cô dắt nước, cô lấy cái nước này cô ướp. Đúng rồi, còn cái xác mình không có xài nữa. Đúng rồi. Mà cái tỏi chắc cũng phải tận dụng chứ hả cô? Đúng rồi, cái tỏi thì tùy, có khi mà khách người ta thích ăn tỏi mà ít cay á thì mình dùng lại, còn nhiều cay nguyên thủy thì mình vẫn phải dùng cái tỏi mới. Cái đó tùy khách thôi. Nhưng mà nếu mà cái này tại do bán thôi đúng không cô? Chứ nếu mà mình xong cái này ở nhà mình vẫn dùng có thể tận dụng được. Ví dụ như là nấu canh hay xào hay kho hay nướng gì đó thì vẫn xài bình thường, bởi vì cái này tỏi sạch với hành sạch mà. Rồi cô ép lấy nước cốt. Cái mùi thơm của thịt đó là một phần cũng nhờ hành tỏi. Đó, tỏi ít nước hơn cô ha. Hành nó nhiều nước hơn. Có khi nước này ít quá thì cô sẽ cho khoảng một muỗng canh nước lọc vô cho nó thấm. Để mình ốp thử, nếu mà nó bị vậy thì mình cứ cho một muỗng canh. Cả nhà ơi, sau khi thịt mà để nửa tiếng thì bây giờ bắt đầu cô chuẩn bị ướp gia vị vô. Đó mọi người nhìn thấy không? Cô đếm như là mười mấy gia vị hả cô? 17, 18 lận á. Ở đây có 15 cái chén thôi, có những cái mix được thì mình cứ mix thôi. Muối, mắm, muối, tiêu, đường, nước tỏi, nước hành, dầu gì nữa. Con ngửi đi có mùi rượu. Rồi. Toàn bí quyết á. Bí quyết không chia sẻ. Rồi cái này giờ cô đổ vô đây hả cô? Rồi bây giờ cô mix lại. Cô sẽ trộn lại ha. Cô làm đi ạ. Rồi ok. Có phải theo thứ tự không cô? Hay không cần thiết, nhưng mà thường là cái đặng mình cho xuống trước để cho mình để cái loãng lên thì đường nó sẽ dễ trộn hơn thôi. Mắm, tương.
Nói chung mình làm mình phải cố gắng bỏ nhiều tâm huyết chút xíu. Mình ăn ngon thì khách sẽ thấy ngon. Trước tiên là mình ăn mình phải thấy thật ngon nữa mình ưng ý mới được. Rồi sau đó mà khách người ta mới vừa ý. Này màu hả cô? Tạo màu hả cô? Một chút xíu màu dầu điều quá. À, dầu điều. Tự họ sẽ suy nghĩ. Hai anh em làm kỹ á, cho nên người ta sẽ tò mò. Chứ người ta chưa biết ngon hay dở. Rồi mình quay kỹ quá. Thấy làm thịt công phu quá. Công phu. Thấy mọi người thể hy vọng mọi người tới thưởng thức thử xem đó. Công phu ra sao. Bây giờ trước khi mà cô để cái sốt ướp vào á, thì cô phải bóc bớt những cái cành sả mà nó đã được ướp trước đây để cho nó cái nước sốt của mình nó sẽ tập trung nó hút bởi cái thịt chứ không phải là cái sả nữa. Là cô phải mất bao lâu để cô nhận ra được cái điều này cô? Trời ơi, làm xong thử rất là nhiều lần. Cho nên tại sao cái thịt ban đầu mình làm không hết tâm huyết mà sao mình cứ tiếc với cái sả này mình không lấy ra, tự nhiên nó lại bị làm cho cái sả cái thịt nó không được đậm đà. Mỗi một cái chút mình phải để ý. Đúng rồi. Rồi cái thời gian mình ướp cũng vậy, mình phải tập trung mình ướp. Sả thời gian bao lâu, kể cả nước hành tỏi cũng trong như thế nào. Trời ơi, cái thứ tự bước trước và sau nó cũng rất là quan trọng. Cô không nói là không biết luôn á. Mình cứ tưởng mà cứ để xả nhiều vô vậy là sau này là ướp thịt vô là nó cũng sẽ ngon hết, không phải vậy đâu. Sau khi mình lấy bớt xả ra bắt đầu mình đổ hành tỏi vô. Mình đổ vừa bỏ hành tỏi mình vừa bỏ cái này từ từ vô luôn cho nó thấm đều. Wow. Bây giờ cô làm gì xong rồi là mình ướp khoảng là ít nhất là 8 tiếng mà để được qua đêm thì càng tốt. Để thì khi để qua đêm mình để trong ngăn mát của tủ lạnh á. Sáng hôm sau mình lấy ra bắt đầu mình nướng cho khách. Nó thơm. Nó thơm mà nó đậm đà lắm. Nó có đều vừa nạc vừa mỡ, mình ăn mình sẽ thấy ăn hoài nó không có ngán. Đó mọi người, cô đang làm gì? Cô không phải làm nước ép thơm uống đâu nha. Gì con? Một trong những bí quyết để chén nước mắm thiệt ngon. Nước mắm của mình hầu hết là nước trái cây không à, chứ còn nước mắm thì phải là nước mắm truyền thống chứ không phải là nước mắm công nghiệp. Ủa đây là cái nước mắm mà nãy cô nói nước mắm cốt đúng không cô? Đây là nước mắm truyền thống nè, nước mắm truyền thống Phan Thiết Mũi Né. Phan Thiết Mũi Né. Nước mắm này nấu từ cá tươi ở tại thuyền á, cho nên thành ra là mình không xài nước mắm công nghiệp nha. Xài nước mắm công nghiệp nó không ngon. Cô nấu bao lâu? Nấu bây giờ nó sủi tăm rồi, cái này chắc khoảng 15 phút mình bắt đầu mình hạ bớt lửa xuống. Bắt đầu mình có bao nhiêu những cái loại trái cây giúp cho cái này nó ngọt mà không phải từ đường đường mà không phải ngọt từ trái cây. Nó không bớt hết nước mắm nó sẽ bị đục, nó mới được trong. Cái bọt là làm nó không có được trong. Làm phút này hơi kỹ chút xíu, nước mà đục là ăn nó dở lên. Thấy khâu nào cũng kỹ lắm luôn á. Không có chút xíu đâu. Chi tiết lắm luôn á. Vậy là nấu bao lâu nữa thì mới là mình cái này nấu mình hòa chút xíu nữa nó vừa tới thôi là mình phải bắt ra liền. Chứ không nó mất đi cái vitamin rồi những cái vị còn trái cây á. Còn bỏ loại nữa không cô hay chỉ có 2 loại thôi? Sau khi có nước cốt rồi mình còn pha chế thêm loại nữa. Còn bí quyết đúng không cô? Rồi ở đây thì chúng ta sẽ thấy cô chiên chả giò với lại nem đúng không cô Hai? Đúng rồi, nem nướng. Rồi con thấy cái nem của mình nó cũng đặc biệt đúng không cô? Mấy cái trắng trắng này gì cô? Trắng là một chút mỡ. Trong này cũng có, nói chung có một số bí quyết mà gia đình cũng được 20 năm rồi đó. Mà thực ra là bán ở nhà là bán để cho khách được ăn cái ngon, bởi vì cái nem này số lượng lớn rồi giao cho mấy cái nhà hàng lớn như nhà hàng Hoàng Yến rồi đó. Vậy hả cô? Tại mấy nhà hàng đó họ đặt nhiều lắm. Rồi khi họ đặt thì họ đưa vào những cái chuỗi buffet đó thì khách người ta ăn thì
như mình có cái mối đó mình bán ra rất là nhiều. Chuỗi buffet. Thịt nêm này như thế nào cô? Nem này thường là phải xài theo cái thịt chăm, rồi trong thịt đó là mình phải có một số cái thịt mỡ nhưng mà không có cần mỡ nhiều lắm. Đó, mỡ nhiều thì nó sẽ ngấy. Đó, với lại thịt lúc nào mình phải xài là thịt còn nóng á, thì nó mới bện được như vậy, chứ mà thịt đông lạnh là nó sẽ bị rã hết rồi, mình ấy lên nó sẽ không có ngon. Đó, đây là cái thịt mà cô đã để từ tối đúng không cô? Đêm qua cho nó thấm. Qua đêm thì cái thịt này cũng thường các nhà hàng họ hay đưa cho đầu bếp, nhưng mà quán của mình là cô tự làm hết. Tự làm từ đầu, từ lựa từ cái miếng thịt cho tới tức là từ cái chỗ mà người ta cắt mổ thì mình phải đi lấy đúng cái thịt là thịt nạc vai á. Cái thịt nạc vai là một trong cái thịt mà nó phần ngon nhất của con heo á. Xong rồi cô về cô phải ướp thì ở đây xả hành tỏi thì nó bình thường rồi. Nhưng mà do là ở đây mình có tới cái công thức của 15 loại gia vị trong cái thịt này lận, cho nên là khi mà mình nướng lên á thì cái gia vị nó nướng nó thấm vô, làm cho cái miếng thịt mình cái vị nó không có giống như là những cái vị của hàng quán khác. Cái thịt này nướng mà để cho nó mềm ngon vậy thường phải nướng trên bếp than, và thịt là phải là thịt nóng nha. Chứ mà thịt là đông lạnh nó cũng làm cho thịt càng nướng nó càng cứng á. Nên thành ra cô yêu cầu là thịt phải là thịt nóng. Kèm theo nữa là cái này ăn kèm với cái nước mắm của quán mình á. Thì cái nước mắm cùng với cái vị đậm đà của cái thịt bây giờ nghe mùi rất là thơm rồi ha. Mọi người thấy cô sử dụng tới một cái quạt máy bự, cô thổi cái bếp này luôn. Đấy, thành ra là khi mà mình cái vị đậm đà này mình ăn với nước mắm mà nó có cái nước trái cây trong nước mắm á, làm cho mình ăn nó dễ ăn, nó không có ngấy. Ok cả nhà ơi, đây là bảng giá mình xem lại trước khi ăn ha. Giá cho một phần nem nướng chả giò là 35, còn nếu mà bún chả giò không là 32.000 là cái giá khởi điểm. Tôi đặc biệt là 42.000. Đây là bảng giá ăn thêm. Đây là menu nước, ở đây có một số cái món nước rất là tốt cho sức khỏe. Trà Bá Tước, soda vô tầm, nếu bạn nhỏ thích, sữa đậu nành bạc hà và trà bạc hà. Không gian quán thì nho nhỏ xinh xinh như vậy thôi, giống như ở trong nhà, khoảng ngòn 10 vị khách. Tới lượt tô mình rồi cả nhà ơi. Đây mình cô lấy salad mỡ chứ không lấy cái salad mà bình thường mà dài dài á. Thì nó ăn nó hơi đắng, nó mút mỡ thôi. Cái này nó hơi mắc hơn một chút nhưng mà ăn nó sẽ ngon hơn. Mình thấy cái cọng salad nó cái này ở đây cô không có dùng giá hay là đồ chua, mà chủ yếu là cô phải dùng cái rau mà nó có tốt hơn cho sức khỏe. Là Tôi đặc biệt là bao nhiêu con? Không quên ta. 42.000. 42.000. Mà nếu mà mọi người mua qua app thì sẽ là nó cao hơn đúng không cô? App phải cao hơn á. App là tô này đặc biệt là bao nhiêu cô? Tô đặc biệt nhân với hai khoảng 50 mấy á. 55. Cho nên là thường cô qua app thì cô hay tặng thêm trà bạc hà, túi lọc.
Nhà thông cảm nha, cô không có quen gì lên sóng. Thì cô hai á, lúc trước là cô làm ở tập đoàn lớn hả cô? Rồi. Là làm công tập đoàn. Tập đoàn Shell, dầu khí Shell. Dạ. Coi như là bây giờ cô về hưu. Đúng rồi. Cô mở quán bán bún thịt nướng như đúng vậy. Rồi. Dạ. Thì con thấy là đa phần là bán là ship mang đi hả cô? 50% đem đi, 50% khách là văn phòng. Dạ. Phòng các đối tượng là khách là những khách văn phòng, ví dụ như những cái công ty dược nè, hay là ngân hàng nè, hay là ngay cả các bệnh viện quanh quán, ví dụ như bệnh viện Bình Dân, bệnh viện 115. Do cô có cái thời gian ngắn cũng trong thời gian dịch đó, cũng có hỗ trợ các y bác sĩ những cái sự đậu nành bạc hà. Do quán có cái món bạc hà là bạc hà tươi chứ không phải bạc hà mà hóa chất. Khi bác sĩ uống người ta cảm thấy khỏe. Hiện nay tô bún của cô á, mọi người thường thích là ăn đầy đủ. Thì đầy đủ để mình có thịt, nem nướng với chả giò. Thì thịt thường thường là mình phải chọn cái phần ngon nhất là phần nạc vai, rồi cùng với việc mà mình ướp theo cái công thức bí truyền của mình là 15 loại gia vị khác nữa. Ngoài ra thì nem với lại chả giò thì gia đình có người nhà ta đã làm, coi như người nhà đã làm 20 năm rồi. Thì riêng cái nem là nhiều khi nhà còn giao cho nhiều cái nhà hàng lớn, cho nên là mình ăn hầu hết các khách ai người ta cũng thích cả ba. Rồi khi khách ăn thì đôi khi khách kỹ tính thì ăn thấy nước mắm họ rất là thích, tại trong nước mắm thì mình có được những trái cây á, cho nên ăn càng thích chứ không có ngán. Đặc biệt là con nít là tới thứ bảy bố mẹ dẫn tới là ăn xong lúc nào cũng đòi thêm thịt hay nem hay chả giò, ăn thêm là topping hả. Cho nên nhìn thấy tô bún hết là các em nó ăn mà nó cứ đòi thêm là thấy vui à. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà, quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún thịt nướng cô hai. Bây giờ mình sẽ chan nước mắm vô nha. Đây. Muỗng nữa đi bạn. Muỗng đi, nước mắm này không đủ luôn cả nhà. Mọi người cứ chan mạnh tay vào. Không có mặn. Thêm miếng ớt. Rồi. Trộn lên xem đã ok chưa. Rồi, đây là tô 42.000 nha mọi người. Nó sẽ có hai miếng nêm, một miếng chả giò và một miếng thịt. Đây, làm một miếng, đợi nãy giờ thôi. Khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong clip là gì? Được ăn. Cái mắm của cô thật sự mọi người là ăn không hề mặn luôn. Hồi lần trước á Phú mua mang về á thì ở đây sẽ có một cái hộp như vậy nè, rất là chắc chắn, không có sợ bị đổ nước mắm. Mà Phú chan đó họ ăn nó cũng chưa có đã nữa, chan hết vô luôn nó mới thấm đều hết sợi bún. Chan ít vô á thì ăn mình chỉ cảm một cái vị nó vừa đủ, một lát hồi là thì nó tan cái vị đó đi. Ăn cái nước mắm này thanh, nó thơm. Cái bắp mỡ này nhai giòn đúng rồi. Tuy là cô sắc vậy hả? Nhai miếng nào nó giòn giòn với nó. Đây, chả giò, có thịt, có khoai môn này. Một dĩa ăn thơm đó là sẽ ăn 22.000. Thôi, dĩa ăn thơm 22.000. Giòn rụm bên ngoài, nhân ở bên trong, đặc. Đây, nem. Đặc thịt luôn đó mọi người. Miếng nhai đó, nó có một cái độ sật của thịt. Cái gia vị của cái nem này thì nó vừa phải thôi. Mọi người cứ chan nước mắm vô cho nó thấm hơn, ăn nó ngon. Về ăn miếng thịt, tôi sẽ chan một miếng nước mắm lên. Vậy là phần nửa bên đây là có nước mắm, bên nửa bên đây là không có nước mắm. Vậy ăn cái nước mắm trước. Ngon. Cảm giác khi mà mọi người cắn miếng thịt này
Khi mà đầm nhai là những cái gia vị của ướp á, nó sẽ lan tỏa ra. Rồi bây giờ chuyển qua cắn bên không có mắm. Cái miếng này có một cái sớ mỡ, gừng. Cái tô bún của cô á, cái nước mắm nó sẽ tuy là chua ngọt nhưng mà nó sẽ thiên về cái vị là chua thanh của trái cây. Ha mọi người, vị ngọt nó sẽ vừa chạm trên lưỡi của chúng ta. Ok, mình xử hết tô bún nha. Rồi, đã đến lúc phải nói lời tạm biệt quý vị khán giả rồi. Ngày trước đó thì tụi con xin cảm ơn cô Hai đã hỗ trợ tụi con có một cái buổi quay clip để gửi đến cho tất cả mọi người xem. Thì trong lúc hồi nãy quay á, thì cô Hai có nhã ý có một số có phần quà để gửi đến cho những ai yêu thích ẩm thực hay muốn đến thử món bún thịt nướng này nè. Thì khi đến thưởng thức sẽ tặng cái phần quà này. Thì nhờ cô chia sẻ. Cô rất là cảm ơn hai em đã ghé đây. Dạ. Thì cô hy vọng sau khi mà mình ăn thử món bún á thì cảm thấy hài lòng. Thực sự thì cái món bún của cô thì có thể là đã mình bỏ hết tâm huyết, nhưng mà vừa được khẩu vị mọi người hay không thì cũng tùy. Nhưng mà qua cái chương trình đó thì cô hy vọng là sau khi ăn xong thì các bạn khi mà tới ủng hộ quán qua cái chương trình của mình là VM Food Travel á, thì nếu được ăn ở quán á, thì cô tặng một ly nước trà tắc Bà Hà. Còn nếu mà đem đi á thì cô có cái gọi là cái trà Bà Hà túi lọc. Thì cái trà Bà Hà túi lọc này thì nó ăn xong á thì mình uống nó sẽ dẫn tới nó dễ tiêu và nó giúp cho mình tan mỡ. Cho nên thành ra cô hy vọng là hướng tới là cố gắng là đưa cho món ngon, rồi quán mình sạch sẽ và mình cố gắng phục vụ hết sức tận tình. Hy vọng là được khách hàng thương và ủng hộ. Như vậy là cái này là ai mà mua qua app thì cứ ghi là VM Food Travel thì cô sẽ bỏ vô trong cái phần mang đi. Cô sẽ bỏ vô để mà mọi người được thích thử. Tại vì thực sự Sài Gòn thì chỉ có quán này mình mới có được cái Bà Hà, là Bà Hà tươi. Bà Hà tươi luôn á cả nhà, uống rất là thơm, không phải là hóa chất hay gì trong này. Cho nên cái lá Bà Hà nó rất là thơm. Rồi thì hồi nãy Phú quay á, thì có những cái trải nghiệm Phú đã chia sẻ rồi, và Phú cũng đóng góp ý kiến cho cô. Con cũng mong là quán của mình sẽ được nhiều người biết đến hơn để thưởng thức hơn, và cô sẽ điều chỉnh những cái gì để cho nó phù hợp. Chị sẵn sàng lắng nghe. Dạ rồi, xin cảm ơn cả nhà nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.